Còn phải minh bạch thông tin bất động sản. Để thị trường bất động sản phát triển lành mạnh, bền vững, việc minh bạch thông tin là một trong những yêu cầu hàng đầu còn phải thực hiện. Tuy nhiên hiện nay, người dân vẫn gặp không ít khó khăn trong việc nắm bắt chính xác thông tin về các sản phẩm bất động sản, nhất là tại dự án nhà ở đang triển khai. Pháp luật đã có quy định về việc công khai thông tin nhà ở, bất động sản. Tuy nhiên, kết quả thực hiện vẫn còn hạn chế. Đang có nhu cầu tìm mua căn hộ chung cư, một nhà đầu tư không khỏi băn khoăn trước rừng thông tin về các dự án đang được mở bán. Những vấn đề quan trọng nhất mà tôi muốn biết là dự án đã đảm bảo các yêu cầu về pháp lý để được mở bán hay chưa, có tuân thủ giấy phép xây dựng không. Bên cạnh đó là năng lực của chủ đầu tư, khả năng đáp ứng tiến độ bàn giao theo cam kết. Nhà đầu tư này chia sẻ. Để tìm hiểu những thông tin này, nhà đầu tư đã tham khảo nhiều kênh như qua chủ đầu tư dự án, đơn vị môi giới, phân phối, v.v. Mặc dù đều được hứa hẹn đảm bảo pháp lý, tiến độ, chất lượng, nhưng người mua nhà rất khó kiểm chứng thông tin, nhất là khó khăn trong việc tiếp cận những văn bản quan trọng như quyết định giao đất, phê duyệt dự án, quy hoạch chi tiết, hồ sơ năng lực của chủ đầu tư, v.v. Điều này khiến cho khách hàng vẫn ở thế cầm dao đằng lưỡi, có thể phải gánh chịu rủi ro nếu dự án bất động sản gặp vướng mắc. Để hình thành hệ thống thông tin về nhà ở, thị trường bất động sản, từ năm 2015, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 117 năm 2015 Nghị định Chính phủ, trong đó quy định rõ trách nhiệm, quyền hạn của cơ quan, tổ chức, cá nhân trong việc xây dựng, quản lý và sử dụng hệ thống thông tin này. Tuy nhiên, trong quá trình triển khai, việc thu thập, tổng hợp thông tin theo Nghị định 117 gặp nhiều khó khăn, chưa đáp ứng được tiến độ do có nhiều chủ thể phải thực hiện, tần suất báo cáo, lượng số liệu rất lớn. Một doanh nghiệp bất động sản trong một năm có thể phát sinh hàng nghìn giao dịch. Do vậy, việc phân loại, tổng hợp, báo cáo thông tin cần nhiều nguồn lực, cũng như phát sinh chi phí không nhỏ. Trước những vướng mắc này, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 44 năm 2012 Nghị định Chính phủ, thay thế Nghị định số 117. Trong đó, đã điều chỉnh một số chỉ tiêu về thông tin cần thu thập, giảm tần suất, đầu mối báo cáo dữ liệu, nâng cao tính khả thi, phù hợp với chức năng, nhiệm vụ của cơ quan, tổ chức, tiết kiệm chi phí cho doanh nghiệp. Đồng thời, việc xây dựng sử dụng hệ thống thông tin về nhà ở, thị trường bất động sản được triển khai theo hướng chia sẻ, tích hợp từ các ngành, lĩnh vực liên quan. Để thị trường bất động sản minh bạch, đòi hỏi còn có hệ thống thu thập, cập nhật thông tin, trong đó có sự chung tay của cơ quan quản lý nhà nước, hiệp hội doanh nghiệp. Các quy định trước đây về quản lý thu thập thông tin bất động sản qua nhiều năm thực hiện nhưng chưa hiệu quả vì không thể yêu cầu chủ đầu tư, các đơn vị liên quan cung cấp dữ liệu định kỳ hàng tháng, hàng quý về giao dịch, mua bán và các thay đổi khác. Quy định của pháp luật cần đảm bảo đồng bộ, tránh việc yêu cầu quá khó khiến các chủ thể liên quan không muốn làm hoặc thực hiện được cũng rất phức tạp, tốn kém và không có chế tài bắt buộc phải làm. Bên cạnh đó, còn quan tâm đến ứng dụng công nghệ để thu thập thông tin nhanh nhất, khi có giao dịch, có thay đổi là tự động cập nhật lên hệ thống. Giao dịch bất động sản qua sàn đã phổ biến hơn trong thời gian gần đây, với mong muốn là kênh chia sẻ thông tin và hỗ trợ người mua, người bán. Trong đó, hoạt động của người môi giới bất động sản với tư cách là trung gian cho các bên ngày càng có vai trò quan trọng. Tuy nhiên, việc đảm bảo tính chính xác của thông tin khi giao dịch qua sàn vẫn là vấn đề khiến nhiều người còn băn khoăn. Cùng với đó, uy tín của nhân viên môi giới không phải lúc nào cũng được khẳng định. Ghi nhận của Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy, hiện nay cả nước có hơn 300.000 nhân viên môi giới bất động sản, nhưng chỉ khoảng 10% có chứng chỉ hành nghề. Yêu cầu với nhân viên môi giới là chỉ cần tốt nghiệp trung học phổ thông. Quy định của pháp luật hiện đang bỏ lỏng lực lượng môi giới và sàn giao dịch bất động sản, chưa quy định chặt chẽ về điều kiện, chất lượng hành nghề. Có trường hợp tỷ lệ môi giới qua kiểm tra sát hạch thấp, nhưng đơn vị đó vẫn hoạt động bình thường, không có chế tài xử lý. Khi người mua, người bán giao dịch qua sàn, cần đảm bảo sản phẩm bất động sản được thẩm định chất lượng, đủ điều kiện theo quy định của pháp luật. Nhân viên môi giới hoạt động trong tổ chức, có pháp nhân chịu trách nhiệm về hoạt động của môi giới. Nếu nhân viên môi giới cấu kết đã tạo ra thông tin sai lệch, cần xác định đây là hành vi nghiêm trọng. Làm thao túng lũng đoạn thị trường, pháp luật còn có quy định ở mức cao hơn, chặt chẽ hơn, nghiêm khắc hơn để tổ chức môi giới, người môi giới không dám, không thể làm sai. Từ đó giảm thiểu sai phạm và xâm phạm đến lợi ích của nhà đầu tư, người mua. Dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi đã được Quốc hội thảo luận tại kỳ họp thứ 5 và dự kiến sẽ tiếp tục xem xét tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15. Đại diện Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh bày tỏ đồng tình với quy định tại dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi về việc nhà nước khuyến khích các tổ chức, cá nhân thực hiện giao dịch mua bán, chuyển nhượng, cho thuê, thuê mua nhà ở,
công trình xây dựng và quyền sử dụng đất thông qua sàn giao dịch bất động sản. Tham khảo thực tế tại các nước phát triển như Hoa Kỳ, pháp luật không quy định bắt buộc giao dịch bất động sản qua nhân viên môi giới, nhưng có đến 99% giao dịch bất động sản được các bên tự nguyện thực hiện thông qua văn phòng của nhân viên môi giới. Chuyên nghiệp hóa hoạt động môi giới bất động sản và sàn giao dịch bất động sản là yếu tố thúc đẩy thị trường phát triển tích cực, lành mạnh. Muốn vậy, không chỉ kiểm soát chặt chẽ khâu trung gian này mà còn phải trang bị cho tổ chức cá nhân hoạt động trong lĩnh vực môi giới đủ kiến thức qua đào tạo bắt buộc, nắm rõ và tuân thủ quy tắc làm việc, ứng xử, văn hóa, đạo đức nghề nghiệp. Đồng thời, cần nhấn mạnh yêu cầu trách nhiệm bảo vệ quyền lợi khách hàng. Khi vai trò hiệu quả của các sàn giao dịch bất động sản được nâng cao, chính người dân, nhà đầu tư sẽ chủ động lựa chọn giao dịch qua sàn để đảm bảo quyền lợi cho mình. Sàn giao dịch bất động sản cũng là kênh thu thập, cập nhật thông tin thị trường nhanh chóng, chính xác, hình thành cơ sở dữ liệu phục vụ cho xã hội và công tác quản lý nhà nước. Xin cảm ơn quý anh chị đã quan tâm lắng nghe và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.